stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Yeah. 500 đồ lấy 1 giờ, bao nhiêu đồ lấy 1 giờ bên em. Anh chỉ muốn nhìn thấy em cười vì nó tỏa sáng luôn cả đêm đen. Bầu trời cũ một gã sau đời gặp em mỗi chốc hóa thêm màu hồng. Có lẽ em là thứ tuyệt vời mà anh luôn muốn được ôm vào lòng. Nếu tình đắng như ly cà phê thì anh sẽ uống không chừa giọt nào. Bởi vì thêm vì sâu đã ý từ môi của em nên thấy ngọt ngào. Em nói em thích dạo phố, thích đi qua những hàng cây xanh. Dẫn em đến những nơi em thích, chỉ cần em nắm chặt bàn tay anh. Vẫn sẽ giữ em ở bên mình, không để em yêu thêm ai khác. Bởi vì em chính là bóng vật mà biết bao người luôn muốn khai thác. Anh muốn được cùng em trò chuyện dưới ánh trăng và mặc kệ đêm trôi. Muốn được nói với cả thế giới rằng anh chỉ yêu một mình em thôi. 500 đô lấy một cửa, anh sẽ từng trọng từng giờ bên em. Tình cảm của anh là thật, để anh bật mi cho em xem. Anh không có chơi đồ, nhưng gặp em anh lại cứ phê phê. Đắm chìm trong cơn say, mỗi khi thấy em là tê tê. Cần gì là chất kích thích, và cần gì là hoa có chủ. Không cần lo vì tình yêu anh, dành cho em anh đây có đủ. Còn với em xong là ngủ, nhưng cứ nghĩ người đó là em thôi. Nhung nhớ đến từng giờ, và ngắm mây mặc kệ về đêm trôi. Bao nhiêu đồ lấy 1 giờ bên em. Anh chỉ muốn nhìn thấy em cười vì nó tỏa sáng luôn cả đêm đen. Bầu trời cổ một gã sau đời gặp em mỗi chốc hóa thêm màu hồng. Có lẽ em là thứ tuyệt vời mà anh luôn muốn được ôm vào lòng. Nếu tình đắng như ly cà phê thì anh sẽ uống không chừa giọt nào. Bởi vì thêm vì sâu đã ý từ môi của em nên thấy ngọt ngào. Em nói em thích dạo phố, thích đi qua những hàng cây xanh. Dẫn em đến những nơi em thích, chỉ cần em nắm chặt bàn tay anh. Vẫn sẽ giữ em ở bên mình, không để em yêu thêm ai khác. Bởi vì em chính là bóng vật mà biết bao người luôn muốn khai thác. Anh muốn được cùng em trò chuyện dưới ánh trăng và mặc kệ đêm trôi. Muốn được nói với cả thế giới rằng anh chỉ yêu một mình em thôi. Yeah. 500 đồ lấy 1 giờ, bao nhiêu đồ lấy 1 giờ bên em. Anh chỉ muốn nhìn thấy em cười vì nó tỏa sáng luôn cả đêm đen. Bầu trời cũ một gã sau đời gặp em mỗi chốc hóa thêm màu hồng. Có lẽ em là thứ tuyệt vời mà anh luôn muốn được ôm vào lòng. Nếu tình đắng như ly cà phê thì anh sẽ uống không chừa giọt nào. Bởi vì thêm vì sâu đã ý từ môi của em nên thấy ngọt ngào. Em nói em thích dạo phố, thích đi qua những hàng cây xanh. Dẫn em đến những nơi em thích, chỉ cần em nắm chặt bàn tay anh. Vẫn sẽ giữ em ở bên mình, không để em yêu thêm ai khác. Bởi vì em chính là bóng vật mà biết bao người luôn muốn khai thác. Anh muốn được cùng em trò chuyện dưới ánh trăng và mặc kệ đêm trôi. Muốn được nói với cả thế giới rằng anh chỉ yêu một mình em thôi. 500 đôi lấy một cửa, anh sẽ từng trọng từng giờ bên em. Tình cảm của anh là thật, để anh bật mi cho em xem. Anh không có chơi đồ, nhưng gặp em anh lại cứ phê phê. Đắm chìm trong cơn say, mỗi khi thấy em là tê tê. Cần gì là chất kích thích, và cần gì là hoa có chủ. Không cần lo vì tình yêu anh, dành cho em anh đây có đủ. Còn với em xong là ngủ, nhưng cứ nghĩ người đó là em thôi. Nhung nhớ đến từng giờ, và ngắm mây mặc kệ về đêm trôi. Nhiều đồ lấy 1 giờ bên em. Anh chỉ muốn nhìn thấy em cười vì nó tỏa sáng luôn cả đêm đen. Bầu trời cổ một gã sau đời gặp em mỗi chốc hóa thêm màu hồng. Có lẽ em là thứ tuyệt vời mà anh luôn muốn được ôm vào lòng. Nếu tình đắng như ly cà phê thì anh sẽ uống không chừa giọt nào. Bởi vì thêm vì sâu đã ý từ môi của em nên thấy ngọt ngào. Em nói em thích dạo phố, thích đi qua những hàng cây xanh. Dẫn em đến những nơi em thích, chỉ cần em nắm chặt bàn tay anh. Vẫn sẽ giữ em ở bên mình, không để em yêu thêm ai khác. Bởi vì em chính là bóng vật mà biết bao người luôn muốn khai thác. Anh muốn được cùng em trò chuyện dưới ánh trăng và mặc kệ đêm trôi. Muốn được nói với cả thế giới rằng anh chỉ yêu một mình em thôi. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
500 đô lấy một giờ, bao nhiêu đồ lấy một giờ bên em. Anh chỉ muốn nhìn thấy em cười vì nó tỏa sáng luôn cả đêm đen. Bầu trời cổ một gã sau đời gặp em mỏng chốc hóa thêm màu hồng. Có lẽ em là thứ tuyệt vời mà anh luôn muốn được ôm vào lòng. Nếu tình đắng như ly cà phê thì anh sẽ uống không chừa giọt nào. Bởi vì thêm vì sâu đã ý từ môi của em nên thấy ngọt ngào. Em nói em thích dạo phố, thích đi qua những hàng cây xanh. Dẫn em đến những nơi em thích, chỉ cần em nắm chặt bàn tay anh. Vẫn sẽ giữ em ở bên mình, không để em yêu thêm ai khác. Bởi vì em chính là bóng vật mà biết bao người luôn muốn khai thác. Anh muốn được cùng em trò chuyện dưới ánh trăng và mặc kệ.